có một sự thật mà rất nhiều người đàn ông chưa từng nhận ra, rằng phụ nữ U40, đặc biệt là những người đang đi làm xa chồng, không hề lạnh lùng như vẻ ngoài của họ, mà chỉ là họ đã quá quen với việc phải tự mình chịu đựng mọi cảm xúc. Ban ngày, họ vẫn cười, vẫn nói, vẫn làm việc như chưa từng có chuyện gì, nhưng khi màn đêm buông xuống, khi cánh cửa phòng khép lại, khi không còn ai xung quanh, thì chính lúc đó, sự cô đơn mới thật sự bắt đầu lên tiếng. Không ai hỏi họ hôm nay có mệt không, không ai ngồi bên cạnh để nghe họ kể một ngày dài đã trôi qua như thế nào. Và cũng không có ai đủ kiên nhẫn để nhận ra rằng phía sau vẻ bình thản ấy là một trái tim đang dần trở nên trống rỗng. Có những đêm, họ cầm điện thoại lên rồi lại đặt xuống, muốn gọi cho chồng, nhưng rồi lại thôi, vì biết bên kia cũng bận, cũng mệt, cũng chẳng thể nói chuyện lâu. Những cuộc gọi vội vàng dần trở thành thói quen, và cũng chính từ đó, khoảng cách không chỉ còn là địa lý, mà là khoảng cách trong cảm xúc. Người ta cứ nghĩ phụ nữ ở tuổi này đã đủ mạnh mẽ để không cần ai, nhưng sự thật là họ không cần một người quá hoàn hảo, họ chỉ cần một người đủ tinh tế để xuất hiện đúng lúc họ yếu lòng nhất. Không cần phải nói những lời quá ngọt ngào, chỉ cần một câu hỏi đúng lúc, một sự quan tâm vừa đủ, một sự hiện diện nhẹ nhàng, cũng có thể khiến trái tim tưởng như đã nguội lạnh ấy rung động trở lại. Và rồi, trong chính những khoảng trống đó, chỉ cần có một người bước vào đúng cách, không vội vàng, không ồn ào, không ép buộc, mà đủ kiên nhẫn để lắng nghe, đủ chân thành để ở lại, thì dần dần, họ sẽ trở thành người mà chính người phụ nữ ấy cũng không ngờ tới, người mà mỗi tối họ bắt đầu chờ một tin nhắn. Mỗi ngày họ bắt đầu mong một lời hỏi han, và mỗi khi tan làm, họ không còn muốn trở về một mình nữa. Nhưng điều quan trọng là không phải ai cũng làm được điều đó. Bởi để bước vào thế giới của một người phụ nữ U40 đang sống xa chồng, bạn không thể dùng sự vội vàng của tuổi trẻ, cũng không thể dùng những lời nói hời hợt để chinh phục. Bạn phải hiểu họ, thật sự hiểu những đêm họ cô đơn đến mức nào, hiểu vì sao họ cần sự quan tâm mỗi ngày, và hiểu tại sao, sau giờ làm, họ lại khao khát có một người đi cùng mình một đoạn đường. Và nếu bạn đủ kiên nhẫn để lắng nghe đến cuối, bạn sẽ nhận ra rằng, để lấy lòng một người phụ nữ như vậy, không phải là chinh phục, mà là từng bước chạm vào cảm xúc mà họ đã giấu kín từ rất lâu. 1. Sự cô đơn mỗi đêm về, khi không ai thực sự ở bên. Người ta thường chỉ nhìn thấy một người phụ nữ U40 mạnh mẽ ban ngày, nhưng rất ít ai biết, phía sau sự bình thản, đó là những đêm dài đầy trống trải. Đặc biệt là với những người đang đi làm xa chồng, cái cảm giác có gia đình, nhưng vẫn một mình mới là thứ khiến họ mệt mỏi nhất. Ban ngày, họ có thể cười nói, có thể làm việc không ngừng nghỉ, có thể tỏ ra ổn với tất cả mọi người, nhưng khi đêm xuống, khi cánh cửa phòng khép lại, khi không còn ai xung quanh, mọi thứ mới trở nên thật hơn bao giờ hết. Căn phòng trọ nhỏ, ánh đèn vàng nhạt, một bữa cơm đơn giản ăn vội, rồi lại lặng lẽ nhìn vào điện thoại. Có những hôm họ muốn gọi cho chồng, nhưng rồi lại thôi, vì biết người kia cũng đang bận, cũng đang mệt, cũng chẳng thể nói chuyện lâu. Những cuộc gọi ngắn ngủi dần trở thành thói quen, nhưng cũng chính vì vậy mà cảm xúc ngày càng nhạt đi. Phụ nữ ở tuổi này không còn đòi hỏi những điều quá lớn lao, nhưng họ lại rất cần một cảm giác rất đơn giản, đó là có người ở bên cạnh khi ngày dài kết thúc. Không cần phải làm gì đặc biệt, chỉ cần có người để nói vài câu chuyện vu vơ, để chia sẻ một chút mệt mỏi, cũng đủ khiến họ thấy nhẹ lòng hơn. Nhưng thực tế, họ không có điều đó. Chính sự thiếu vắng ấy khiến nỗi cô đơn trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Nó không ồn ào, không dữ dội, mà âm thầm, kéo dài, từng chút một len vào cảm xúc. Và rồi có những đêm, họ không ngủ được, không phải vì có chuyện gì lớn, mà chỉ đơn giản là thấy lòng mình trống rỗng. Nếu lúc đó có một người xuất hiện, không cần nói những lời hoa mỹ, chỉ cần đủ tinh tế để hiểu họ đang mệt, đang cần một người lắng nghe, thì chính người đó sẽ dần trở thành điểm tựa tinh thần. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì họ đã quá lâu phải tự mình gánh vác mọi thứ. Và đôi khi, chỉ một tin nhắn đúng lúc, một cuộc gọi hỏi han vào buổi tối, cũng đủ khiến họ cảm thấy mình không hoàn toàn cô đơn. 2. Cần người hẹn hò mỗi khi tấn giờ làm, không phải vì yêu, mà vì cần cảm giác có người đồng hành. Sau một ngày dài làm việc, điều mà một người phụ nữ U40 mong muốn không phải là điều gì quá xa xỉ, mà chỉ đơn giản là có một người đi cùng mình một đoạn. Một người để cùng ăn bữa tối, cùng đi dạo một chút, cùng nói vài câu chuyện đời thường, nghe có vẻ rất đơn giản, nhưng lại là điều mà họ thiếu nhất khi sống xa chồng. Những buổi chiều tan làm, nhìn mọi người có đôi có cặp, có người chờ sẵn ngoài cổng, còn mình thì lặng lẽ dắt xe ra về một mình, cảm giác đó, không phải ai cũng hiểu. Nó không khiến họ đau đớn, nhưng đủ để khiến họ chạnh lòng. Và chính vì vậy, nếu có một người chủ động rủ họ đi ăn, đi uống nước,
hay đơn giản là cùng nhau đi một đoạn đường, họ sẽ rất dễ rung động. Không phải vì họ cần tình yêu ngay lập tức, mà vì họ cần cảm giác được quan tâm, được đồng hành. Nhưng điều quan trọng là mọi thứ phải diễn ra một cách tự nhiên. Phụ nữ ở tuổi này không thích những buổi hẹn quá cầu kỳ hay mang tính tán tỉnh rõ ràng. Họ thích sự thoải mái, nhẹ nhàng, giống như hai người bạn hiểu nhau hơn là hai người đang cố gắng chinh phục nhau. Một quán ăn bình dân, một ly cà phê buổi chiều, một cuộc dạo bộ sau giờ làm, đôi khi lại khiến họ cảm thấy dễ chịu hơn rất nhiều so với những điều hào nhoáng. Trong những lần gặp gỡ như vậy, họ không đánh giá bạn qua việc bạn chi bao nhiêu tiền, mà qua cách bạn cư xử. Bạn có lắng nghe họ không? Có tôn trọng cảm xúc của họ không? Có khiến họ cảm thấy an toàn khi ở bên cạnh không? Đó mới là điều quan trọng. Nếu sau mỗi lần gặp, họ cảm thấy nhẹ lòng hơn, vui hơn, thoải mái hơn, thì dần dần họ sẽ muốn gặp bạn nhiều hơn. Và đến một lúc nào đó, những buổi hẹn không còn là sự lựa chọn, mà trở thành thói quen. Và khi một người phụ nữ bắt đầu quen với việc có bạn trong những khoảnh khắc sau giờ làm, nghĩa là bạn đã bước được một bước rất sâu vào cuộc sống của họ. Bạn cần sự quan tâm hàng ngày, không phải lớn lao, mà là đều đặn. Phụ nữ U40 không cần những lời yêu ồn ào, họ cần một sự quan tâm lặp lại mỗi ngày, một cách nhẹ nhàng nhưng bền bỉ. Bởi vì sau tất cả những gì họ đã trải qua, điều khiến họ tin tưởng không phải là những lời hứa, mà là sự hiện diện ổn định của một người trong cuộc sống của mình. Với họ, sự quan tâm không nằm ở việc bạn nói gì, mà nằm ở việc bạn có nhớ đến họ hay không, trong những điều rất nhỏ. Một buổi sáng hỏi họ dậy chưa, một buổi trưa nhắc họ ăn cơm, một buổi chiều hỏi công việc hôm nay thế nào. Tất cả những điều đó, nếu được lặp lại mỗi ngày, sẽ dần trở thành một phần quen thuộc trong cuộc sống của họ. Và chính sự quen thuộc đó lại là thứ khiến họ không thể rời xa. Người phụ nữ từng trải hiểu rất rõ, ai đến với họ bằng cảm xúc nhất thời và ai ở lại bằng sự chân thành. Bạn có thể khiến họ ấn tượng trong vài ngày đầu, nhưng nếu bạn không giữ được sự ổn định, họ sẽ dần rút lui, không phải vì họ lạnh lùng, mà vì họ đã quá hiểu giá trị của sự bền vững. Một người đàn ông biết quan tâm mỗi ngày, không cần quá nhiều, nhưng luôn đúng lúc, sẽ khiến họ cảm thấy an tâm. Không phải kiểu kiểm soát hay hỏi han dồn dập, mà là sự tinh tế, biết khi nào nên nói, khi nào nên im lặng, khi nào nên xuất hiện. Có những lúc họ không nói ra, nhưng nếu bạn đủ để ý, bạn sẽ nhận ra họ đang mệt, đang chán, đang cần một người bên cạnh về mặt tinh thần. Và khi bạn có thể xuất hiện đúng vào những lúc như vậy, bạn không chỉ là một người quen, mà dần trở thành người họ trông đợi mỗi ngày. Đối với phụ nữ U40, tình cảm không đến từ những điều lớn lao, mà đến từ những chi tiết lặp lại. Một người có thể không quá đặc biệt, nhưng nếu luôn ở đó, luôn quan tâm đúng cách, thì theo thời gian, vị trí của người đó sẽ trở nên rất đặc biệt. Đến cuối cùng, bạn sẽ nhận ra một điều, phụ nữ U40 đi làm xa chồng họ không dễ yêu. Nhưng một khi đã mở lòng, thì đó không còn là cảm xúc nhất thời, mà là sự lựa chọn sau rất nhiều cô đơn và tổn thương. Họ không cần một người đến quá nhanh, họ cần một người đủ kiên nhẫn để ở lại. Không cần những lời hứa lớn lao, họ chỉ cần một người xuất hiện đều đặn mỗi ngày. Không cần một tình yêu ồn ào, họ chỉ cần một người khiến họ không còn muốn trở về trong im lặng mỗi tối. Và nếu trong cuộc đời này, bạn vô tình gặp được một người phụ nữ như thế, đừng vội vàng bước vào, rồi cũng đừng dễ dàng bước ra. Bởi vì phía sau sự bình thản của họ là rất nhiều lần họ đã tự mình vượt qua cô đơn mà không có ai bên cạnh. Muốn lấy lòng họ không phải là chinh phục, mà là đồng hành. Không phải là khiến họ rung động nhất thời, mà là khiến họ cảm thấy yên tâm khi có bạn trong cuộc sống. Và đôi khi, chỉ cần bạn ở đó, đúng lúc họ cần. Bạn không cần cố gắng quá nhiều, họ vẫn sẽ chọn bạn. Nếu bạn đã từng trải qua cảm giác cô đơn như vậy, hoặc bạn đang hiểu một người phụ nữ giống như thế, hãy để lại một dòng chia sẻ bên dưới. Biết đâu, câu chuyện của bạn lại chạm đến rất nhiều người khác. Và đừng quên nhấn theo dõi kênh để nghe thêm những câu chuyện rất thật, rất đời, mà có thể bạn sẽ thấy chính mình ở trong đó.